vị, con tên là Phạm Minh Bảo Ngọc. Hôm nay, con hiện tại đang ở Viện Dưỡng Lão Vinh Sơn. Con đến đây để thăm các cụ và gửi gắm đến các cụ những phần quà nhỏ bé. Và con mong rằng các cụ sẽ luôn giữ gìn sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại!